Hôm nay mình sẽ đưa anh em đi tìm củ cọc rào nhá. Xem cái củ gọi là củ cọc rào là củ gì, củ như thế nào. Củ cọc rào nó mới hay, củ mài thì đây không phải củ mài, cái này củ cọc rào. Nghe ông anh nói bảo là có cái bụi to lắm. Hôm nay mình sẽ đi khám phá xem thế nào. Sau một hồi loay hoay chui rúc tìm kiếm thì cũng đã thấy gốc các bạn ạ. Gốc chỗ đâu? À, đừng quên nhầm với Johnny nhá. đây rồi. Ui dồi ôi, gốc to thế. Dễ, cái gốc này dây chết rồi. Chết dây rồi, khô dây rồi đúng không? Này các bạn nha. Ok. Đang còn dây trên thế thì là dây chỗ đâu không phải, bụi khác, bụi khác. Bụi khác. Bụi khác, không phải bụi này. Nhét xuống đây cho nó lên sau đào. Tím ngon mà. Nó có hai loại. Bây giờ mình sẽ bắt đầu nha các bạn nhé. Có cái này đem vào trồng này. Đem vào nhà vào trồng này. Từ từ. Từ từ đấy nhá. Tháo rào này. Không mà chắc áo này nóng này. Mặc cái áo phông kìa. Áo này nóng này. Rồi mất công cái này hết mất rồi.
Thế các bạn nhá. Đấy, các bạn thấy nhìn nó hoành tráng không? Ui giời. Đấy. Đấy. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục với bụi gốc thứ hai nhá. Ok. Ok. Thì chúng ta sẽ tiếp tục với bụi số 2. Không sao. Hãy nhìn về trước tim này. Rồi. Em lại Đây. Đây củ thứ hai các bạn nhá. Đây. Ui giời, nó to thế. Củ thứ hai các bạn nhá. Đấy. Ui giời, mệt thế. Mùa đông mà đào toàn hết mùa vùi rồi. Đây. To. Bà cái trâu ạ, có đảo cái trâu có bẩn, anh bác đưa đây là mưa anh tẩy anh ngắm. Anh đang còn đào trồng nó xuống, sang năm lại tiếp tục. Còn bụi nào nữa nó không? Thế rồi quay sang bụi bên kia đi. Đấy, để xem chỗ này xem còn không đào luôn. Ok. Củ thứ hai rồi các bạn nhá. Ok, hẹn anh em củ thứ ba nhá.